Kiwi ơi, dậy chưa? Đói bụng chưa? Em đói bụng chưa? Hả? Đói chưa con? Ăn nha. Ăn nha. Cái mỏ kìa, chỗ cái mỏ chu lên hả? Sao tối buổi tối đi ngủ quậy vậy hả? Sao buổi tối không lo ngủ mà lo quậy vậy? Hả? Tôi biết hết nha. Buổi tối quậy lắm nha. Đừng có tưởng mà thấy tôi với ông bố ông đi ngủ là ông quậy nha. Đúng không? Đúng chưa? Nào, thấy có lỗi chưa? Tối không lo ngủ đi. Thấy có lỗi là nhìn đi hướng khác à? Đang giống lạ hả? Nhìn tôi nè, nhìn tôi nè, nhìn sao hả? Nhìn sao buổi tối lại quậy vậy? Thanh niên kia sao buổi tối quậy vậy? Nhìn đi đâu, nhìn đây này, nhìn vô đây.